Lời nói dối ngày cá tháng 4 lớn nhất bạn từng gặp là gì? Có những trò đùa kinh điển chấn động thế giới mà có lẽ bạn chưa biết. 1. Ngày tận thế đến rồi. Ngày 31 tháng 3 năm 1940, Viện Franklin ở Philadelphia ban hành một thông cáo báo chí rằng cả thế giới sẽ bị hủy diệt vào ngày hôm sau, tức là ngày mồng 1 tháng 4. Sự việc thậm chí còn được một đài phát thanh của Mỹ đưa tin, với những lời bình luận vô cùng nghiêm trọng rằng các nhà khoa học đã dự đoán rằng thế giới sẽ kết thúc vào lúc 15 giờ. Và đây không phải là trò đùa cho ngày cá tháng 4. Chính quyền địa phương khi ấy đã phải đối phó với vô vàn các cuộc điện thoại để hỏi về sự cố sắp xảy ra. Sự hoảng loạn chỉ lắng xuống sau khi Viện Franklin nói rằng họ không hề có dự đoán như vậy. Tất cả chỉ là trò đùa của anh William, người đại diện báo chí của viện. 2. Đồng hồ Big Ben sẽ hiển thị thời gian bằng màn hình kỹ thuật số. Năm 1980, BBC đã thông báo rằng đồng hồ Big Ben, biểu tượng của thành phố London, sẽ được cải tiến trở thành đồng hồ điện tử để bắt kịp thời đại. Đồng thời, bản tin cũng thông báo đến tất cả mọi người rằng những chiếc kim đồng hồ của Big Ben sẽ được tặng cho 4 thính giả đầu tiên liên hệ với họ. Một thủy thủ Nhật Bản lúc này đang ở giữa Đại Tây Dương đã ngay lập tức liên lạc với BBC qua radio với hy vọng sẽ là một trong những người may mắn nhận được vinh dự này. Thông báo này khiến người Anh bị sốc. Nhiều người đã lên tiếng phản đối sự thay đổi này. Cuối cùng BBC đã phải dành nhiều ngày để xin lỗi các thính giả vì việc đã làm xáo trộn thông tin về Big Ben và giải thích với họ đây thực chất chỉ là một trò đùa ngày cá tháng 4. 3. Tìm thấy quái vật hồ Loch Ness. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 1972, một số tờ báo trên thế giới đã công bố hình ảnh xác chết của quái vật hồ Loch Ness. Các báo cũng ghi lại rằng một nhóm các nhà động vật học từ vườn thú Flamingo Park, Anh, trong khi đang tìm kiếm bằng chứng về sự tồn tại của quái vật, đã phát hiện ra xác quái vật nổi trên mặt nước. Báo cáo ban đầu thông báo rằng con quái vật này nặng khoảng 1,5 tấn. Tuy nhiên sau khi kiểm tra kỹ, xác chết của quái vật hồ Loch Ness này thực chất chỉ là một con hải cẩu. John Seal, nhân viên vườn thú đã thú nhận việc tự đặt xác hải cẩu xuống hồ để đánh lừa mọi người. Con hải cẩu này đã qua đời trước đó một tuần, và John Seal đã giữ nó đông lạnh trong một tuần trước khi thả nó xuống hồ. Xác của con hải cẩu đã được trưng bày tại vườn thú Flamingo một vài ngày trước khi được đưa đi tiến hành xử lý. 4. Tảng băng được kéo từ Nam Cực về Úc. Tháng 4 năm 1978, một chiếc xà lan chở tảng băng khổng lồ xuất hiện tại cảng Sydney. Dick Smith, một nhà thám hiểm, đồng thời cũng là một doanh nhân triệu phú yêu thích phiêu lưu, đã lớn tiếng tuyên bố rằng chính mình đã lên kế hoạch hoàn hảo để có thể kéo được tảng băng khổng lồ kia từ Nam Cực. Ông sẽ cắt tảng băng thành từng mảnh nhỏ, rồi đem bán cho người dân địa phương. Khi ấy, nhiều người tin rằng khối băng được hình thành từ dòng nước ngọt tinh khiết ở Nam Cực sẽ cải thiện hương vị mới cho nước uống của họ. Đài phát thanh địa phương cũng tiến hành quay và đưa tin về việc này. Nhưng khi đến nơi, trời bắt đầu mưa, và mọi người mới nhận ra rằng tảng băng đó là đồ dởm, được làm từ bọt chữa cháy và kem cạo dầu. Sau khi bọt chữa cháy và kem cạo dầu trôi đi, chỉ còn lại một miếng nhựa trắng lớn ở bên dưới. 5. Tháp Eiffel bị dỡ bỏ. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 1986, tờ báo Parisien khiến nhiều người được một phen hốt hoảng khi đưa ra thông tin chính phủ Pháp quyết định dỡ bỏ tháp Eiffel. Sau khi dỡ bỏ, tháp sẽ được chuyển đến và dựng lại tại công viên Disney. Thay cho tháp sẽ là sân vận động dành cho Thế vận hội 1992. Thông tin này đã khiến nhiều người Pháp đau tim, nhưng rất may họ đã sớm hân hoan khi biết rằng đây chỉ là trò đùa giỡn của truyền thông. 6. Người ngoài hành tinh đáp xuống London. Hàng nghìn tay lái mô tô người Anh đã đồng loạt dừng xe và táp vào bên lề đường cao tốc để chứng kiến một vật thể lạ có hình chiếc đĩa bay trên bầu trời London ngày 31 tháng 3 năm 1989. Chiếc đĩa bay này ngay sau đó đã rơi xuống một cánh đồng nằm ở ngoại ô London. Lúc này, người dân đã thông báo cho cảnh sát về sự xuất hiện của vật thể lạ. Một cảnh sát dũng cảm tiến đến gần chiếc đĩa bay cùng chiếc dùi cui trên tay, chỉ để nhận ra chiếc đĩa bay thực chất chỉ là quả bóng bay, được trang trí như vật thể ngoài trái đất. Tác giả của công trình này là Richard Branson, một anh chàng 36 tuổi, chủ tịch hãng ghi âm Virgin. Dự định của Richard là chiếc đĩa bay sẽ hạ cánh ở công viên Hyde ở London đúng ngày mùng 1 tháng 4 để hù dọa dân chúng. Thật không may, quả bóng bị xịt khiến nó phải tiếp đất sớm một ngày. 7. Cây mì spaghetti. Vào ngày mùng 1 tháng 4 năm 1957, kênh truyền hình tin tức Panorama của đài BBC đưa tin, nhờ mùa đông không lạnh giá, các nông dân Thụy Sĩ đã có một vụ mùa thu hoạch mì spaghetti bội thu. Trong bản tin, Panorama có đăng kèm đoạn phim chiếu cảnh các nông dân Thụy Sĩ kéo các sợi mì spaghetti từ các cành cây xuống. Hàng trăm khán giả xem đài ở Anh thật sự đã tin vào bản tin này. Thậm chí nhiều người gọi đến BBC nhờ tư vấn cách trồng cây mì spaghetti. Trước khi kết thúc chương trình phát sóng ngay trong buổi tối ngày mùng 1 tháng 4, BBC đã cho đăng tải thông báo rằng bản tin chỉ là một trò đùa cá tháng 4. Tuy nhiên, mặc cho BBC thú nhận mọi chuyện, nhiều khán giả vẫn tiếp tục gọi đến hỏi, và vì thế,
đài BBC đã thống nhất đưa ra một hồi đáp chuẩn cho các cuộc gọi, với nội dung như sau: hãy gieo một cọng mì vào hộp chứa nước sốt cà chua, và sau đó hãy hy vọng điều tốt đẹp nhất sẽ đến. 8. TV ngửi được mùi hương. Ngày 1 tháng 4 năm 1965, BBC TV có một cuộc phỏng vấn với một vị giáo sư Đại học London, người đã hoàn thiện một công nghệ gọi là ngửi mùi qua hình ảnh, cho phép việc truyền tải mùi của sự vật qua sóng truyền hình. Khi đó người xem sẽ ngửi thấy mùi hương được các đài truyền hình truyền qua TV ngay tại nhà riêng của họ. Vị giáo sư này giải thích rằng máy tính của ông đã phá vỡ các phân tử mùi hương thành những phần rất nhỏ, và sau đó nó có thể được truyền đi qua màn hình vô tuyến. Vị giáo sư đã chứng minh lời nói của mình bằng cách đặt một số hạt cà phê và hành tây vào chiếc máy kỳ quặc kia. Sau đó, ông đề nghị người xem báo cáo lại bất cứ thứ gì họ ngửi thấy. Rất nhiều khán giả gọi điện thoại từ khắp đất nước để xác nhận rằng họ đã ngửi thấy được vô số mùi hương khác nhau. Một số người thậm chí còn tuyên bố rằng đã khóc nức nở vì hành tây làm cay mắt họ.